Bạn đã bao giờ nghe nói về Medusa? Quái vật Hy Lạp biến người ta thành đá chỉ bằng một cái liếc mắt. Hay với chiếc gậy của một phù thủy này, chỉ cần chạm vào bất kỳ ai, người đó sẽ hóa đá ngay lập tức. Chà, thật là đáng sợ. Tuy nhiên, đó chỉ là một câu chuyện thần thoại. Nhưng câu chuyện tôi sắp nói với bạn lại là sự thật. Có một khu vực chết người đến nỗi nó thực sự có thể biến bạn thành đá. Hồ Natron khét tiếng. Hồ Natron là một trong những hồ nước nổi tiếng có vẻ đẹp kỳ ảo với màu hồng hoặc đỏ tươi. Tuy nhiên, nơi đây còn biết đến nhiều hơn với cái tên Hồ Tử Thần. Lý do hồ có tên gọi chết chóc như vậy là từ hàng nghìn năm nay, với bất kỳ loài vật nào xẻ chân xuống hồ, xác của chúng đều bị hóa đá trong một thời gian ngắn. Hồ Natron nằm ở phía bắc đất nước Tanzania, tọa lạc ở phía đông châu Phi với chiều dài 57 km, diện tích lên đến 1040 km vuông. Cũng giống như biển chết, hồ Natron này không chảy vào bất kỳ đại dương hay con sông nào. Điều này cho phép nó hấp thụ tất cả mưa sa mạc mặn. Hơn nữa, điều khiến nó đặc biệt gây chết người đó là vị trí nằm sát với núi lửa đang hoạt động, núi lửa Ondonio Lenkai. Núi lửa này phun ra một loại dung nham hiếm có giàu natri và kali carbonate. Chúng được giải phóng vào nước. Hỗn hợp natri carbonate và natri bicarbonate này tạo ra chất bảo quản hoàn hảo ở dạng hồ, là thành phần chính từng được sử dụng trong quá trình ướp xác của người Ai Cập. Toàn bộ thành phần hóa học có nồng độ kiềm cực kỳ cao, với độ pH bằng 10,5, gần bằng với độ pH của ammoniac. Điều này làm cho mặt hồ có màu hồng. Có thể nói là đẹp, và cũng có thể nói là đáng sợ. Bất kỳ con chim nào tình cờ lặn xuống mà không phát hiện ra, chúng sẽ bị vôi hóa trong một lớp vỏ cứng như đá. Năm 2013, nhiếp ảnh gia động vật hoang dã Nick Brand là một trong những người đầu tiên ghi lại hiện tượng này. Anh đã phát hiện ra một số con chim đá và những động vật không may mắn vào mùa khô khi nước đã rút. Ông đưa ra giả thuyết rằng vì hồ nước trông như gương và phản chiếu nên những con chim hẳn đã bay vào đó, như thể đó là một cửa kính lớn. Nhưng mặc dù có rất nhiều loài chim chết ở hồ Natron, vẫn có một loài đặc biệt đang phát triển mạnh mẽ. Hóa ra, nước độc của hồ cung cấp nơi trú ẩn an toàn cho những kẻ săn mồi, khiến nó trở thành nơi trú ngụ hoàn hảo của bầy hồng hạc. Vì sao vậy? Tại sao chim hồng hạc có thể xuống dạo chơi ở hồ Natron này? Hồng hạc phát triển mạnh mẽ ở các hồ nước mặn vì chúng có lớp da cứng và chân có vảy giúp ngăn ngừa bỏng. Chúng có thể uống nước ngọt từ những con suối hoặc mạch nước phun gần đó ở rìa hồ. Và nếu đủ liều lĩnh, chúng thậm chí có thể lọc nước mặn bằng các tuyến đặc biệt trong hốc mũi. Và trên hết, dạ dày khỏe của chúng cho phép chúng ăn các loài tảo độc có trong hồ. Điều này làm cho hồ Natron trở thành nơi hoàn hảo để nuôi dạy và bảo vệ con non của chúng. Vậy còn con người thì sao? Giả sử chúng ta cố gắng sống như một con hồng hạc và quyết định ngâm mình, vậy điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta tắm ở hồ Natron này? Tùy thuộc vào thời điểm trong năm, nước có thể lên đến 60 độ C, đủ nóng để gây bỏng mức độ 3 trong vòng 5 giây hoặc ít hơn. Bạn sẽ không bị biến thành đá ngay lập tức, nhưng nếu bạn không may mắn chết đuối và chìm trong nước, thì toàn bộ cơ thể của bạn sẽ cứng lại và được bảo quản. Nếu mọi người tìm thấy bạn hàng trăm năm sau, bạn có thể vẫn còn nguyên vẹn tóc và nội tạng. Nếu bạn muốn nổi tiếng sau hàng trăm năm, thì bạn nên mang theo giấy tờ tùy thân, thế hệ sau sẽ biết đến tên của bạn. Giống như quá trình ướp xác, độ kiềm siêu cao của natron ngăn chặn quá trình phân hủy. Điều này có nghĩa là bạn sẽ an toàn trước kền hoặc bất kỳ loài ăn xác thối nào đang rình mò quanh đây. Nếu bạn lội xuống hồ vào thời điểm nhiệt độ nước thấp hơn, bạn sẽ cảm thấy nó giống như một bồn tắm nước nóng. Nhưng mắt bạn hay bất kỳ vết thương hở nào sẽ cái xẻ như điên vì muối. Một nhóm các nhà quay phim về động vật hoang dã đã được tắm bất đắc dĩ trong hồ Natron này khi trực thăng của họ bị rơi trong lúc đang thực hiện một bộ phim khoa học. Phi công bị gãy chân, một hành khách khác bị gãy xương hông. Đáng kinh ngạc, một trong số họ đã cố gắng vào được bờ và báo cho một số người thuộc bộ lạc Maasai gần đó. Họ nhanh chóng chế tạo cáng và khiêng những người bị thương đến nơi an toàn. Mặc dù bạn có thể sống sót trong vùng nước của hồ Natron, tuy nhiên tắm ở đây là một quyết định quá liều lĩnh.
Nhưng nếu bạn đang khát khao một thứ gì đó, thậm chí còn khủng khiếp hơn, thì bạn hãy chờ đợi vào những lần phun trào tiếp theo của ngọn núi lửa gần hồ này. Lúc đó, nồng độ hỗn hợp natri carbonate và natri bicarbonate sẽ cao hơn rất nhiều, và bạn sẽ có được những trải nghiệm thú vị. Nếu bạn đến địa điểm hồ Nát Trông này, bạn có liều lĩnh đặt chân xuống đó chứ? Hãy để lại ý kiến của bạn và đừng quên bấm đăng ký để cập nhật video mới nhé. Bật đèn xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.